đã đến giờ, đã đến năm 2019, năm mới đã bắt đầu. Pháo hoa rực trời. Tết đã đến, chưa cái hương gì ra nhất Hà Nội, nổ nó lên nào. Pháo hoa thực trời. Trọng đại của một năm tới. Rực trời, làn pháo hoa. Pháo ngập trời. Ngập trời pháo hoa lục. Đẹp quá, đẹp quá, đẹp quá. Trời đỏ chót pháo hoa. Pháo hoa rực trời đỏ sáng. Trời pháo hoa. Nổ to hết cỡ lên. Trời pháo hoa.